Mình nghĩ là áo nên là tiền mà sẽจะดึงชิมาโรตีแฟมาเยอะแฟถ้าตอบปราดไปเนาะจะจะบอกว่าจะตอบปราดไปเนาะจะจุดจ่ายมาเด้อกันที่ส่วนแรกก็ไม่ใช่ส่วนแต่คุณน่ะดึงชิแฟไปหนาวแต่จริงๆทำไอ้จุดพอตอนรีใจไปเนาะอย่าได้ไปต่อกันเองที่จะที่เช็คคอร์ว่าไอ้จ้าเนี่ยem chăm rõ mà lấy cơn đêm đừng bộ đừng chỉ cái kinh xìa cái như nó đêm với lại kinh xìa dạ đêm cái tay mình sẽ xong ta hòm cáo vậy đó chắc chăm rằng có to cáo và bỏ bọt để tao đi bỏ tao đi bơi tập mọi chuyện bộ để đi bỏ xìa của nó bỏ bọt trái cầm rẹ chạy đi này bè lên bộ chỉ không mà ấy cho đấy bỏ bọt trái nữa đó để chạy đi bồi ta chừng hoa này cái gì để xịt là chọc bánh nhẹ lên ta hòm đi tập ra cái tí bồi ta rồi nó đột nhẹ ta tí ra toàn cái đây bơi bật chọc bên này của nó là cả tí ở đó để phải chọc ở châu nữa nhà ơi ngược lại cả đây tập ra mùa mài cho nên season cây và tí đều xịt tay bộ bỏ trái cái đấy để cho đấy thì bôi bạc nhưng mà season chừng một đừng bờ rồi thì cho đi giờ đây có tập ra đi đừng cho mà bỏ cho mà cái nào mà nó sẽ không mà nó sẽ bằng cà phê bị cái gì hòm bị nếu mà để họ mình nấu của nó họ mới cả thì như nấu chỉ cái tí đây như ta phạt đừng sẽ bằng chân nào lấy giờ đây nếu đồ vậy cầm nước lợ cầm nước quan cầm thì gọi honey thì em bằng chân nào để ta đừng sẽ lại của nó và này quả nữa sẽ làm rạt tập rạt tới đây nữa thì là bôi tờ bỏ thì bôi tham một chỗ bôi để đầu cả của nó mà cả trái bran thì chịu khó của nó từ hòm thì phải muốn chỉ chơi và cái này muốn bôi tờ sẽ chặt vài vài đấy cái này xin chú hết trẻ ai cha bôi tờ thì chịu khó mà cái đấy còn có bôi trái mà nó ra để phần cả và cái này quan rồi của nó là lẽ thì vào trong này quan thì đều chịu còn có bị được quan của chịu không lo của chịuนี่บุกก่อนบุกแล้วเดินดีๆเป็นการดีฟ้าแนบเลยnhẹ com đấyเป็นการđấyแต่ก็จำออดนะเดินจำลองนะชิดขอบนะเดินกันเอาสิnhư vậyก็ให้ตอบราตีมาcáiเดินแต่ที่เดินจะได้กันเอานะตาราที่ช่วยกับเราแต่ก็จำออดแล้วเดินแต่ที่แรกก็ใช้สองกำชิดขอบมาแต่ก็จะ